Thư gửi bố ngoài đảo. Bây giờ sắp Tết rồi, con viết thư gửi bố. Bà bảo đừng nhắc nhiều, kẻo bố mày vấp ngã. Con không nhắc nhiều đâu, nhưng mà con vẫn nhớ. Nhớ bố con học chăm, con quét nhà giúp mẹ. Bố ơi, từ hôm qua con biết xem đồng hồ. Tết con muốn gửi bố cái bánh chưng cho vui, nhưng bánh thì to quá, mà hòm thư nhỏ thôi. Gửi hoa lại sợ héo, đường ra đảo xa xôi. Con viết thư gửi vậy, hẳn bố bằng lòng thôi. Ngoài ấy chắc nhiều gió, đảo không có gì che. Ngoài ấy chắc nhiều sóng, bố lúc nào cũng nghe. Bố lắng nghe tiếng sóng, lắng nghe tiếng chim bay, phân biệt tiếng tàu giặc, rình ngoài khơi đêm ngày. Bà bảo hàng rào biển là bố đấy bố ơi, cùng các chú bạn bố giữ đảo và giữ trời. Nhưng bố này, con bảo, con nghĩ còn hay hơn. Bố, hàng rào của đảo. Bố, hàng rào của con.